Nối tiếp chương trình, xin kính mời quý vị cùng thưởng thức bài thơ Đình Vũ Gió Đông Về, tác giả Sơn Thủy với phần thể hiện của nghệ sĩ Hoàng Oanh. Từ khu dự trữ sinh quyền thế giới Cát Bà, về Hải Phòng qua phà Đình Vũ, nước mênh mông trời biển mênh mông, dập dìu phà xuôi theo con sông, dù giấc nồng em ngủ mộng mơ. Thỏa khát khao gợi về miền nhớ, ơi Hải Phòng thành phố em yêu. Phía xa kia vệt nắng cuối chiều, khu công nghiệp bao điều ước hàn, đường xuyên đảo một thời sao xuyên, vẫn tự hào kiêu hãnh tháng năm qua. Xuôi theo dòng nước cuộn đỏ phù sa, châu thổ sông Hồng bao la rộng lớn, tụ về đây sự sống khơi nguồn. Càng nước sâu luồng vào lạch huyền, cầu Đình Vũ ngày mai thông tuyến, nối liền đường cao tốc Hà Nội ơi. Đôi bờ vẫy gọi văn minh sông Hồng lễ hội ngày vui, ước mơ xanh rạng rỡ nụ cười, câu hát giao duyên vợi vời nỗi nhớ. Vẫn dù em giấc ngủ nồng say, đông về xe sắt gió sông lay, vươn cánh tay đồ sơn biển gọi, du lịch chào điểm hẹn núi voi. Bạch Long Vĩ đào xa khơi yêu mến, cánh giữ biển trời, tổ quốc chọn niềm tin cho thành phố một tầm nhìn rộng mở. Tôi nghe xốn sang sóng vỗ thân phà, dù em giấc mơ lời biển thiết tha. Nếu chiều trôi qua em không ngủ, gọi làm sao Đình Vũ gió đông về. Oh,
Trong lịch sử nước nhà, vinh tướng tài ba đã nhiều người biết tên. Núi Thế Vương, vua Lê, chúa Trịnh, cầm quyền. Tiến sĩ Phạm Đình Trọng gắn liền tên tuổi, thư pháp tinh thâm, võ công tài giỏi. Mỹ nhân trung hiếu, hỏi được mấy người. Thế rồi, cần gì phải từ quê hương thích giao hoang xương tinh tới, vua cầu hiện tài tiên cử tương quân. Người đã dốc lòng vì nước vì dân, dẹp tan quân trong tới triều đình. Nguyễn Hữu Cầu và đồng môn thân tình đã đối đầu hai phía, cũng nhiều phen bạc vía kinh hồn. Người góp công khắp chốn cho muôn dân yên giấc nghỉ suy. Người giúp cả nhà Thanh diệt trừ hải phỉ, tận đảo Bạch Long Vĩ xa xôi. Xanh kỳ đang lên bốc lời gian đồn thổi, vào thế thời khôn dại nhiều hương. Chúa chỉ nghe kẻ hiền thịnh bất lưu, lập mưu sáng bẫy người vương vào tội. Rượu độc ban cay đắng, người thuyên niên ở tuổi 40 trời khóc mưa rơi, xã tắc không ngớt lời thương tiếc. Đi xa rồi người ơi, có biết tiếng thơ sự xét soi thời gian minh chứng, sĩ khí Bắc Hà nho phong phục dừng. Như sao mai lấp lánh lên trời, Phạm Đình Trọng tiến sĩ ơi, đã một thời lừng danh non nước. Hôm nay đây cháu con xây dựng nước ta ngày thêm thịnh vượng. Đứng. Rồi. Xin cảm ơn nghệ sĩ đã trình diễn xong tác phẩm của bài thơ nhà thơ Sơn Thủy một cách thành. Thăm gia đình các anh, những người cảnh sát biển ở liền phường Vạn Mỹ cầu tre. Các
một người vợ trẻ rất dịu dàng, nhỏ nhẹ chuyện chồng con. Cuộc sống đời thường bươn chải lo toan, nhưng khuôn mặt trái xoan vẫn má tròn ửng đỏ. Gặp cháu nhỏ tan trường, chùm hoa phượng còn cài sau cặp sách. Cháu thao thao một mạch, khoe dây khen, học sinh giỏi cả năm. Khi hỏi thăm về bố, cháu hồn nhiên trả lời: bố cháu ở nơi biển gọi trùng khơi, đang canh giữ đất trời tổ quốc. Các anh có nghe trường xa rào rạt sóng vươn cao, nơi thiêng liêng biển đảo đã khi nào bình người linh biển kia giàng quang ngang nhiên lấn chiếm, cả máy bay tàu chiến bùa vây. Hỡi các anh súng chắc trong tay, hãy giữ lấy chủ quyền Việt Nam yêu mến. Việc quê nhà vợ hiền đảm nhiệm, luôn nói liền cánh sóng tới trường xa.